Làm gì có cái chuyện mua lại. Các bạn vùng cao với các bạn lũ lụt đấy, bây giờ quần áo không có mà mặc cái kìa, dép không có mà đi kìa. Áo không, quần không có mà mặc cái kìa, rồi váy này kìa. Váy chẳng có mà mặc cái mặc váy cái chân cái chuồng ấy. Cái chân cái chuồng đi ra ngoài chơi. Quần áo chẳng có mà mặc cái dép ấy, tưởng nó xuống xuống ấy. Váy cưới này màu trắng tỉnh không ai thật là xinh. Ra nhìn tôm này. Nhìn tôm sống. Tắm đi ra đi. Nhà ai chả tắm. Ta đi một lần cái chiếu tắm được kiểu khuẩn. Ta đi một lần tôi làm cái gì? Tắm cái khủng gì? Mẹ nay ông mua kiểu quần mới của shop đây này. Ở đây là cái túi, ở đây là cái túi, ở đây là cái túi, ở đây là cái quá đẹp, rửa lại tiếp là quá là siêu đẹp luôn. Mẹ cho màu đỏ ạ, con cho màu hồng, chị bông màu tím, bố kia màu xanh.